Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Dr. Trần Hiệu. Và hôm nay chúng ta sẽ chuyển sang một cái chương mới, đó là về ung thư. Đây là một chương khó, bởi vì nó là rất rộng về mặt kiến thức và rất chuyên sâu. Hơn nữa, đây cũng là một cái bệnh mà cả nhân loại đang đau đầu vì nó. Bài hôm nay tôi sẽ trình bày đó là cái bài tổng quan. Còn những cái nội dung ví dụ như là ung thư là gì, các đặc điểm của ung thư như thế nào, ung thư ở đâu, điều trị như thế nào thì tôi sẽ nói ở những video sau. Bài tổng quan này sẽ giúp cho các bạn tiếp cận một cách tổng quan nhất, nhanh nhất. Và những cái bạn đã có sẵn cái nền tảng về ung thư học rồi thì các bạn sẽ hoàn thiện hơn về kiến thức của mình. Mục tiêu học của bài này các bạn sẽ nắm được 3 cái mục tiêu sau. Thứ nhất là làm thế nào để viết được một cái chẩn đoán ung thư cho đầy đủ. Nhiều bạn đi thi hoặc đến khi đi thực hành lâm sàng thì viết một cái chẩn đoán ung thư còn thiếu rất nhiều. Đặc biệt là các bạn ở những cái bệnh viện, những cái tuyến mà không có chuyên sâu về thực hành giảng dạy. Và tại sao người ta giảng dạy người ta lại phải để những cái chuyên sâu, những cái đầy đủ về chẩn đoán như thế? Bởi vì khi các bạn bình thường thực hành lâm sàng không có gì thì thôi, nhưng khi các bạn đã đứng ra trước vành móng ngựa, trước tòa để phải giải trình về chẩn đoán là gì, tại sao lại điều trị như thế, thì lúc này các bạn mới biết được giá trị của những cái chúng ta viết ra trên tờ giấy của bệnh án như thế nào. Và ông cha ta thường nói rồi, bút xa thì gà chết. Nên khi đặt bút xuống viết những thứ gì, các bạn phải biết là mình đang viết gì. Phần tiếp theo, làm thế nào để chúng ta biện luận được một cái chẩn đoán ung thư. Và phần cuối cùng là làm thế nào để chúng ta đưa ra cái kế hoạch điều trị cho một bệnh nhân ung thư. Rồi, cũng không có gì khó khăn phức tạp lắm đâu. Hãy theo tôi làm như sau. Phần thứ nhất là làm thế nào để viết được một cái chẩn đoán ung thư đầy đủ nhất. Các bạn theo tôi, cứ làm như sau. Thứ nhất là viết tên, loại ung thư và mức độ biệt hóa nếu có. Tiếp theo, viết cái tên của cơ quan và vị trí trên cái cơ quan đó bị ung thư. Tiếp theo là phải có cái phần giai đoạn ung thư như nào và có biến chứng gì chưa. Và cuối cùng là đã điều trị gì rồi và thời gian là bao nhiêu. Ở đây tôi đề cái thời gian và phần điều trị là đi liền với nhau, vì thường là điều trị thì chúng ta mới đề thời gian. Ví dụ phần thứ nhất là tên, ví dụ là chúng ta viết thế này là ung thư biểu mô tuyến kém biệt hóa. Phần thứ hai là cơ quan, chúng ta chỉ rõ cơ quan, ví dụ ở đây là dạ dày thì chỉ rõ là hang vị, nghịch ngang, bờ cong nhỏ. Nếu chúng ta đã nói hang vị rồi, vị là dạ dày rồi, thì chúng ta không cần nêu là hang vị dạ dày nữa, nó sẽ bị thừa. Còn nếu như chúng ta chỉ nói là bờ cong nhỏ không thôi thì chúng ta nói là bờ cong nhỏ dạ dày. Khi tôi nói cho các bạn tới cái phần ung thư dạ dày thì sẽ nói rõ hơn về cái vấn đề này. Về phần thứ ba là giai đoạn, thì thường hiện nay người ta áp dụng theo giai đoạn TNM. Thế thì TNM chẳng hạn thì chúng ta viết là CT3N2M0, chữ C tức là clinical, tức là chúng ta chẩn đoán lâm sàng. Tiếp theo, nếu chúng ta không có giai đoạn TNM thì chúng ta dựa trên lâm sàng chúng ta chẩn đoán, ví dụ bệnh nhân ở giai đoạn sớm, chúng ta chẩn đoán giai đoạn tiến triển hoặc giai đoạn muộn. Bây giờ các bạn đừng dùng giai đoạn cuối nữa, nghe nó mất hy vọng. Tiếp theo, phần 4 là biến chứng, ví dụ như là hẹp môn vị. Thì có người ta sẽ đưa cái hẹp môn vị này lên đầu tiên, cũng được. Nhưng chúng ta để thế này cũng được. Thế thì để thế nào thì để, nhưng phải có những cái phần mà tôi đã đưa lên trên này, các bạn sắp xếp thế nào cho hợp lý. Nếu các bạn muốn chú ý đưa cái hẹp môn vị lên đầu tiên để các bạn quan tâm thì cũng tốt.
Còn nếu không, các bạn đưa xuống dưới ghi là biến chứng hẹp môn vị thì chúng ta cũng biết là trong chẩn đoán chúng ta đã có đầy đủ. Tiếp theo đã điều trị gì rồi, ví dụ đã được cắt phần dưới dạ dày, vét hạch D2, nội soi ngày thứ 2. Đó, đây là một cái chẩn đoán đầy đủ mà các bạn cứ theo tôi chẩn đoán như thế này. Phần tiếp theo chúng ta đưa ra một cái phần khá là hay, đó là làm thế nào để biện luận được một cái bệnh nhân chẩn đoán là ung thư. Thế thì các bạn theo tôi làm như sau. Đây là một cái chẩn đoán chúng ta vừa đưa ra, thì chúng ta cứ dựa trên các phần đó thôi. Có cái phần nào thì chúng ta đưa ra để chúng ta biện luận cái phần đó. Ví dụ phần thứ nhất là phần ung thư, thì chúng ta dựa trên các tiêu chí để chúng ta biện luận. Thứ nhất là lâm sàng, thứ hai là cận lâm sàng, và thứ ba là các yếu tố nguy cơ. Nhớ cho tôi là khi chẩn đoán ung thư là có thêm yếu tố nguy cơ. Thế thì để chẩn đoán ung thư thì phải có đủ 3 yếu tố này. Trong đó quan trọng nhất đó là cận lâm sàng. Nếu như chúng ta mà không có cận lâm sàng thì đương nhiên rồi, các phần còn lại nó trở thành là quan trọng. Nếu như các bạn chưa có giải phẫu bệnh là ung thư thì chúng ta chỉ được chẩn đoán là nghi ung thư. Nói rõ là như thế, cái này người ta đã thống nhất hiệp hội quốc tế rồi. Tiếp theo, tuyếp mô bệnh học và mức độ biệt hóa như thế nào để chúng tôi căn cứ vào cái giải phẫu bệnh sau mổ hoặc là sinh thiết trước mổ. Thế thì nhiều các bạn không biết cách để lấy những cái nội dung chẩn đoán ung thư ở đâu, và chúng ta cứ căn cứ lần lượt lâm sàng, cận lâm sàng và các yếu tố nguy cơ, và chúng ta sẽ nhặt ra lâm sàng có gì, cận lâm sàng có gì, yếu tố nguy cơ có gì. Và ở đây tôi sẽ chỉ cho các phần. Ví dụ ở đây tuyếp tế bào và mức độ mô biệt hóa thì chúng ta phải lấy ở đâu? Và đương nhiên rồi, phải lấy ở giải phẫu bệnh, sinh thiết, đọc vi thể. Phần tiếp theo là để biện luận ở cơ quan nào, vị trí nào của cơ quan thì chúng ta dựa vào lâm sàng có không? Có. Ví dụ triệu chứng ở ung thư dạ dày có gì, triệu chứng ung thư thực quản có những thứ gì. Cận lâm sàng có không? Có. Thế thì chúng ta phải dựa vào những thứ gì ở cận lâm sàng? Đương nhiên rồi, đó là sinh thiết, đó là chẩn đoán hình ảnh, đó là nội soi, vân vân. Nhưng quan trọng nhất đó là những cái cận lâm sàng mà tôi vừa nêu trên đây. Thế để chẩn đoán giai đoạn thì chúng ta phải dựa vào những thứ gì? Lâm sàng có không? Có. Ví dụ ở slide trước tôi đã nói rồi, nếu như không có cận lâm sàng để chúng ta chẩn đoán TNM thì chúng ta dựa vào lâm sàng. Ví dụ ở bệnh nhân ở giai đoạn sớm là như thế nào, giai đoạn tiến triển là như thế nào, giai đoạn muộn là như thế nào. Chẳng hạn như trong ung thư dạ dày chúng ta sờ thấy hạch ở thượng đòn bên trái thì chúng ta biết là khả năng đã di căn ung thư đến đây rồi, và đương nhiên là giai đoạn muộn rồi. Thế thì để chẩn đoán về TNM thì chúng ta dựa vào gì? Những chẩn đoán về hình ảnh, và đương nhiên rồi, nếu để khẳng định được nó có phải ung thư không thì chúng ta phải dựa vào kết quả sinh thiết để trả lời. Ví dụ trên CT ổ bụng thì chúng ta có những cái hình ảnh nào là T, những hình ảnh nào là N, những hình nào là M, và PET-CT. Và trên nội soi cũng như thế. Những cái phần này chi tiết tôi sẽ nói sau. Tiếp theo là chúng ta biện luận biến chứng như thế nào. Chúng ta sẽ dựa vào lâm sàng có không? Đương nhiên rồi. Dựa vào cận lâm sàng, đương nhiên rồi. Ví dụ như là biến chứng hẹp môn vị, lâm sàng có những cái gì? Biến chứng về xuất huyết tiêu hóa, lâm sàng có gì và cận lâm sàng có gì. Và cái phần tiếp theo là phần điều trị. Thì chúng ta lấy cái phần điều trị này, cái phương pháp ở đâu? Trong biên bản phẫu thuật, trong biên bản mổ. Thế thì đây là những cái phần mà các bạn căn cứ vào để biện luận cho một cái chẩn đoán viết ra.
Thế thì sau khi các bạn biện luận đầy đủ những cái mục như thế này rồi thì tôi tin chắc là các bạn nắm vững được kiến thức của ung thư như thế nào. Chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ 3, là làm thế nào để đưa ra một kế hoạch điều trị cho một bệnh nhân ung thư. Thế thì các căn cứ gồm những thứ sau. Thứ nhất đó là chẩn đoán, thứ hai là căn cứ về điều kiện của cái bệnh viện đó và căn cứ về bệnh nhân. Ở đây tôi đưa ra 3 cái căn cứ này dựa trên những cái điều kiện thực tế mà chúng tôi vẫn thực hành lâm sàng như thế. Thì có người ta sẽ áp dụng cái kiểu căn cứ và một cách lý thuyết hơn, đó là căn cứ chia thành bệnh viện và bệnh nhân. Bệnh viện có gì, bệnh nhân có gì. Thế nhưng cái điều chúng ta nghĩ tới đầu tiên là đưa ra kế hoạch, đó là chúng ta dựa vào chẩn đoán. Sau đó chúng ta căn cứ vào tình hình cụ thể của bệnh viện mình như thế nào, và chúng ta căn cứ trên bệnh nhân như thế nào, chúng ta sẽ giải thích cho bệnh nhân. Thế về mặt chẩn đoán giúp chúng ta gì? Đưa ra được cái phác đồ điều trị cho bệnh nhân như thế nào. Mà cái phác đồ này cho bệnh nhân ung thư gồm những thứ gì? Gồm có phẫu thuật, gồm có hóa chất, gồm có xạ trị, và hai cái thứ này lại chia thành hóa xạ trị tiền phẫu và hậu phẫu. Và sau đó chúng ta phải theo dõi bệnh nhân, quản lý bệnh nhân sau mổ như thế nào, sau hóa chất, sau xạ trị như thế nào. Tôi lấy ví dụ một cái chẩn đoán phía trước chúng ta đã nói là ung thư biểu mô tuyến kém biệt hóa của hang vị bờ cong nhỏ dạ dày, CT3N2M0. Thế thì ở đây giai đoạn CT3 N2 tức là chúng ta phải đưa ra cái phương pháp phẫu thuật, đó là cắt dạ dày và vết hạch D2 điển hình hoặc tiêu chuẩn. Thì phương pháp như thế nào thì những cái video sau tôi sẽ nói thêm. Và sau đó đã là T3 và N2 thì kết quả sau mổ cụ thể như thế nào, để chúng ta sẽ đưa ra cái phương pháp hóa trị cho bệnh nhân. Ví dụ T2 trở lên thì là hóa trị, hoặc có N trở lên là phải hóa trị. Thế thì theo dõi như thế nào? Ví dụ như giai đoạn sớm thì theo dõi bao nhiêu tháng một lần, ở giai đoạn muộn thì theo dõi bao nhiêu tháng một lần, vân vân. Phần tiếp theo, sau khi chúng ta đã lập ra được một kế hoạch điều trị rồi, chúng ta sẽ căn cứ vào cái bệnh viện, cơ sở vật chất của mình có những gì, trình độ phẫu thuật viên có không, để chúng ta đưa ra cái phẫu thuật cho phù hợp. Tôi lấy ví dụ, mặc dù chúng ta dự tính cái bệnh nhân này là chúng ta sẽ phải cắt dạ dày, vết hạch, làm nội soi, nhưng cơ sở vật chất của chúng ta thì lại không có giả nội soi, và chúng ta không có phẫu thuật viên có kinh nghiệm làm nội soi, thì đương nhiên chúng ta phải chuyển sang mổ mở. Tiếp theo là chúng ta phải căn cứ trên bệnh nhân. Thế chúng ta căn cứ vào cơ địa, thể trạng của bệnh nhân có cho phép không, từ đó phù hợp với cái quy trình điều trị của mình, cái phác đồ điều trị của mình như ban đầu không. Tôi lấy ví dụ chúng ta dự tính cái ca này là cắt dạ dày, nhưng bệnh nhân lại già yếu, chỉ nằm một chỗ thôi, thiếu máu, không đảm bảo cho chuyện chúng ta cắt dạ dày, thì bắt buộc chúng ta phải chuyển sang phương pháp khác. Tiếp theo, tài chính của bệnh nhân. Nhiều người đi bệnh viện rất nghèo các bạn ạ, người ta không có tiền để mua thuốc, và những cái vật tư tiêu hao mà phải dùng thêm, ví dụ như là máy nối mà bảo hiểm không thanh toán cho người ta, thì người ta không có tiền để mua những dụng cụ đó, thì chúng ta lại chuyển sang phải nối tay, chẳng hạn như thế. Hoặc là những cái bệnh nhân mặc dù là gì, bệnh nhân muốn mổ, nhưng gia đình điều kiện con cái thì ở xa, không ai chăm sóc, hoặc là nghèo quá, không cho phép mổ, thì bố mẹ lại nhìn con ướt nước mắt, lại xin về. Thế nên gì, các cụ ngày xưa có nói là gì, phú quý thì mới sinh lễ nghĩa. Mặc dù câu này không đúng hoàn toàn, nhưng khi các bạn đi bệnh viện và các bạn làm nhiều năm thì các bạn sẽ hiểu được câu nói này như thế nào. Tất cả những cái căn cứ trên giúp cho chúng ta giải thích cho bệnh nhân, động viên bệnh nhân và người nhà một cách hoàn chỉnh nhất,
từ đó chúng ta đưa ra cái phương pháp điều trị thích hợp nhất cho bệnh nhân. Và bài của chúng ta hôm nay đến đây là tạm dừng. Hẹn các bạn ở trong những cái video sau tiếp tục về cái series của ung thư. Chúc các bạn học tốt để có những kiến thức để phục vụ cho bệnh nhân sau này. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.